lock out, you can have a different progression as well, make it a little bit easier, but the goal is obviously all the way down, clear all the rocks, don't touch the rocks. Nếu mà khó quá có thể bỏ qua một viên, nhưng mà đấy tức là các bạn hình dung được cái bài tập rồi đúng không? Chúng ta luôn luôn để ý 3 cái yếu tố là côn, ga và phanh. Đi mượt chậm, đánh hông, vai, đi rất là chậm và mượt thôi. Done a lot of schools around the world, 10 different levels, but levels really good. You should say that to every school. It's the best school I've seen today. Thầy bảo là thầy dạy nhiều lớp trên thế giới nhưng mà trình độ ở đây cũng được. Thầy ăn ngủi quá. Yeah, so the main thing is you've got the controls covered, and then obviously the precision comes with practice. So you can see how we're breaking the technique down, takes a bit of focus, anything new. So the next technique is the wing bit of it. Đấy thì vừa rồi là chúng ta tập một vài những cái kỹ thuật cơ bản, thì đương nhiên là các bạn sẽ cần nhiều thời gian để luyện tập để cho nó thành cái bản năng, như là thành phản xạ. Thì tiếp theo là chúng ta sẽ tập những cái bài mà mọi người rất là mong chờ, đấy là bài bốc đầu. Really important for showing off, obviously. Đấy, bài này là bài rất là quan trọng để phông bạt. More important, a controlled lift for the obstacles. So we don't want to be relying on the gas is the key. So it's all about using suspension and body, minimizing obviously powering, and we don't want to be hitting stuff fast. Good controlled lift. Và tất nhiên nói vui thì thôi, wheelie hay bốc đầu thì là một cái kỹ thuật rất là quan trọng để chúng ta có thể vượt qua các chướng ngại vật, mà không cần phải dùng đến quá nhiều ga. Đấy, cho nên là cái này quan trọng nhất là chúng ta sẽ dùng đến hệ thống phuộc, tức là sẽ uốn phuộc và tư thế. It's important to break the technique down. So there's a lot of key points involved. So first we're going to demonstrate with the engine off. So
bounce the front wheel just using suspension, and that body movement is the first point. So you can put the bike on the stand, and the first point is to start tall on the bike. So if you start tall, lean back a little bit, you can pressure down, push on the bars, flex down with the legs, and then transition to pulling up. So it's good just to get that movement first. On the stand, you can see front's already just lifting a little bit, the knees towards the radiator, take pressure of the legs, pressure the bars, transition, extending and pulling up. Keep front and rear brake on, because the next step is to bounce the front wheel. So I'll come hold the bike or get someone to hold the bike, but you've got to jump up quick and then flex down and bounce the front. Hello. The arms and legs. Các bạn có thể thấy là wheelie là một kỹ thuật khó và kết hợp kỹ thuật nhỏ, nên chúng ta sẽ phải xẻ nhỏ nó ra. Thì đầu tiên là sẽ tập không dùng động cơ, mà chỉ tập để hiểu về cái nén và nhả của cuộc thôi. Thì như là vừa rồi thầy vừa chỉ đấy, tức là chúng ta đầu tiên có thể là giữ cái thúng lên, đứng lên, nhún xuống, hai đầu gối đâm vào phía trước, cũng như là dồn tay về phía ghi đông. I'm not actually coming off the brake like that. You're almost dragging the brake, feeling on the brake as well. Đấy, tức là các bạn thấy là tôi luôn luôn là sử dụng cái phanh sau, gần như là gọi là drag, tức là gần như kiểu dê cái phanh sau ấy, đấy, để thực hiện cái nhịp nhún đấy. Yeah, you want to lock at the rear brake, skid a little bit, and it needs to stop for a fraction of a second, and then get that transition to clutch. Đấy, thì khi mà các bạn dùng phanh sau thì bạn sẽ có một cái nhịp mà gần như xe nó dừng ở khoảng mấy giây đấy, và nó chuyển cái trạng thái để nhả. So if we learn the wheelie like this, we start to slow the bike down, and then we can pull up and go up the obstacle rather than carrying speed into it. Đấy, thì cái mấu chốt ở đây là chúng ta tập để nén cái phụt xuống và giảm tốc độ của xe xuống trước khi mà chúng ta chuyển trạng thái để thành một cái động tác là bốc đầu, để chúng ta không bị tăng tốc quá là nhiều khi mà break the technique down obviously again, so we don't go for the wheelie yet, just get a really good transition of the brakes to the clutch. Preferably both brakes. If you're really struggling, you can break it down even more. You can just focus on just the rear, but some situations we need both brakes, so it's good to practice both brakes. Đấy, tức là ở cái bài tập tiếp theo này thì chúng ta vẫn chưa hoàn toàn là bốc đầu, mà chúng ta vẫn chỉ là tập cái việc chuyển trạng thái thôi, từ nén phuộc sang nhả phuộc. Đấy, và nếu mà được thì nên tập bằng cả hai phanh, còn nếu mà các bạn cảm thấy khó thì cứ tập với phanh sau trước. Nhưng mà trên thực tế thì sẽ có những tình huống mà chúng ta bắt buộc phải dùng cả hai phanh thì mới nén được cái phuộc xuống. Any questions? Có câu hỏi không? Is it both brake? More important. I always imagined it's like front brake that did. Yeah, so the front brake's good. Sometimes we use it, but it's always awkward to gas. It's hard to front brake and a lot of gas. So later on, sometimes you use just the rear brake. It's easier. Obviously, you've got the full hand on the gas. Có một câu hỏi là dùng phanh trước hay là phanh sau dễ hơn, thì phanh trước thì có thể nó dễ hơn, nhưng mà nó sẽ ảnh hưởng đến cái tay ga. Nhiều khi mà ga nhiều mà muốn mà cái phanh ấy thì là mà cái chân trước nó sẽ bị ảnh hưởng đến cái việc mà tay ga mượt. Tức là bắt buộc là on this exercise, both brakes if you can. Nếu mà cho nên là khi mà tập bài này thì cố gắng tập được cả hai phanh là tốt nhất. Clear as mud. Thế câu hỏi chưa? Từ anh thôi, ai cầm nhỉ? Từ anh thôi, các em ơi.
Cứ ngồi đây và dàn lên đúng không? Cùi anh em MC vào đây. Go, get one finger on the front brake. But start tall and then maximum down, and then a big pull up. Just go for one really good one. Yeah, pull up longer. Yeah, now you've got a lift. Yeah, now you've got the feel for the rebound. Yeah, perfect. Keep that rear brake on, and then now you can go for the second one. Get the timing to come back when it lands. Yeah, as soon as you start to move here, you've got to get a better lift with the front. So you start to lift a little bit earlier. This is where the brakes are good if you can, to slow it down, get core control. So the key is, to eventually to cover the brakes, but fly over it as you want, get over the obstacle first, and then start to slow it down. The progressions to slower techniques, harder. So to slow the bike down, obviously you're slipping the clutch more, not clutching out so much, and also braking before. You can use just the rear as well if you like, both brakes. And as you pull up, pressure down, pull up, touch the front, so that pressure's in when it hits with the front. Extend the legs as the back wheel. That extending the legs helps the back wheel go over. Extending the legs obviously takes weight off suspension, flipping down, pressure suspension, and then the goal is to land with the brakes on. The progression, the next step, get over the lock, progression, stop with the brakes, stop with the back wheel on, balance, stop, move forward. So the key is always to get that progression at whatever level you're at. It's the same technique, you just get in the progression. So many information. Yeah, that's why I'm trying to bring it together. Today I kind of remember. So, tất cả mọi người khi mọi người đã up level lên đi từ phía bên này sang bên này ấy, thì mọi người có thể thứ nhất là tăng dần cái khoảng cách mà chúng ta bắt đầu sử dụng phanh. Đấy. Khi mà chúng ta mới bắt đầu mà tập ở cái đoạn khó hơn này thì có thể là đi ở tốc độ cao hơn, hoặc là sẽ là gần như là đi qua thẳng cả cái chướng ngại vật này. Nhưng mà khi mà đã quen rồi ấy, thì chúng ta cần phải giảm tốc dần lại, tức là để vượt qua cái chướng ngại vật để ở tốc độ chậm và phải phanh mượt mà dần, tức là sẽ tìm dần cái nhịp để gần hơn. Phanh tốt nhất là nếu mà chúng ta kiểm soát được cái việc mà phanh này, nhả ra, đặt cái bánh trước ở đây, xong rồi đi qua cái chướng ngại vật này, thì đấy là một cái bài trọn vẹn. Đấy là cái bài trọn vẹn. Còn trước khi mà làm được cái việc đấy thì chúng ta có thể là tức là nhấc được cái gọi là cái front end của cái xe, là cái bánh trước lên và đi qua cái này. Đấy thì đấy cũng là tức là để cái cách để bắt đầu. Đấy, nhưng mà chúng ta luôn luôn nhớ là đấy, có mấy cái yếu tố là bắt đầu vào cái động tác đấy thì thẳng người này, nhún xuống, dùng phanh, một phanh sau hoặc cả phanh trước phanh sau, nhả ra để nhấc cái bánh trước lên đặt vào đây. Rồi sau đấy thì sẽ có thể là khi mà thầy nói rất là nhiều những cái động tác nhỏ ấy, thì khi mà cái xe nó đi qua đây thì có thể là còn phải nhả cái trọng lượng ra để nó đi hết cái phần bánh sau đấy để cho nó qua được. Ví dụ nó rất là nhiều cái tiểu tiết nhỏ trong một cái động tác mà để đi qua một cái chướng ngại vật như thế này thì chắc là nói nhiều mà cũng không thể nhớ đâu, bởi vì là mình chỉ có mỗi cái việc mình nghe cũng không nhớ được, nên là tí mà người còn phải làm nữa thì chắc là cứ thử từ thầy sẽ nắn, thầy sẽ chỉ và chúng ta cứ thử từ cái nhỏ trước. Đấy, mọi người cố gắng là tập, không cần phải đi qua cái chỗ khó mà tập chỗ dễ nhưng mà làm hoàn thành được tất cả những động tác đấy thì có lẽ là còn tốt hơn. Ok, Jarvis. Mọi người dắt xe với cả các thứ đứng rộng ra để cho thầy làm mẫu. So remember the key points of the wheelie, so they all apply. Kiss the log. Mọi người nhìn phanh này. Đấy.
the brakes, the feeling on the brake, and not clutching out too much, slipping the clutch. Và như vừa rồi tôi hy vọng là mọi người đã nhìn thấy là cái việc kiểm soát cái phanh sau ấy nó quan trọng như nào và không bấm côn quá nhiều. Đấy. Mọi người có thể thấy là Jarvis DOA khi qua rồi thì là nhún một cái để giảm cái trọng lượng của bản thân đẩy lên xe. Mọi người chú ý cái đoạn sau. Đó cái gì đấy. DOA đấy, lúc xuống một cái thì mọi người nhún cho nó nhẹ. Mọi người theo dõi kỹ cái nhịp này, phanh nữa. So you know, there's always a risk, but you know, minimising the risk, doing the technique is the key. And whenever you're riding, you just react to what you can see. So don't take risks through long grass, shit you can't see over. Thế cho nên là chúng ta phải tập để chúng ta hạn chế cái rủi ro trong mỗi một cái động tác, trong mỗi một cái chướng ngại vật. Đấy. Còn chơi xe lúc nào cũng có rủi ro cả. Next level progression on the bike. So when you've got an undercut step, obviously it's nothing for the back wheel to drive up. You've got to get better extension, good compression, good extension, get the rear wheel extended, jump to the top. Cái tiếp cận từ cái hướng này nó sẽ là khó rất là nhiều vì nó không có chân mà nó là cái mặt phẳng, thì nghĩa là khi mà chúng ta muốn lên một cái chướng ngại vật mà nó vuông góc, mặt cao như này mà nó vuông góc, nó không có cái mặt cong lên ấy, thì chúng ta sẽ phải lại phải thực hiện cái việc mà nhún bánh trước và nhấc bánh trước lên đặt xuống nó chính xác rất là nhiều. Và chúng ta phải xác định rõ được là cái điểm nhún là bắt đầu từ đâu, ví dụ nó khoảng từ chỗ này đấy, và nhấc bánh trước lên và đặt bánh trước xuống là nó phải đây, vì lúc đấy chúng ta không thể đặt nữa chỗ này nữa, ví dụ như vậy. So and then the bigger step undercut, you need to go get Billy Bolt or somebody. But he's way more expensive than me, and he don't have the time. Đấy, còn nếu mà muốn vượt qua cái này thì các bạn cần phải có Billy Bolt. Billy Bolt thì hơi đắt. Đấy, là thôi học với tôi thì lên tầm này thôi. I want to ask one question. Okay. I have one question for Jarvis. Is like when we tackle the obstacle, how high should we do it at the obstacle? Like 2/4 or 2/3 of the obstacle? Touch the front wheel. Yes, to touch the front wheel. Approximately 2/3, but it's going to vary the steepness of the step, the angle. Thì em vừa hỏi câu là khi mà bánh trước mà đặt lên những cái chướng ngại vật như này ấy, thì nên đặt cái bánh trước cao cỡ như nào? Ví dụ như là cao tít lên đây khoảng 4/5 rồi đúng không? Hoặc là 2/3 hoặc là 1/2 thì anh bảo là hầu hết những cái chướng ngại vật ấy là khoảng 2/3 là tốt nhất. Nghĩa là cái bánh trước đến 2/3 là tốt nhất. Đúng rồi, nó sẽ có cái độ trượt lên. Ví dụ như lên 4/5 thì là cái
cái bìm ấy, cái bìm và cái gầm thì nó sẽ bị chặn vào đây. Cái 2/3 thì mình vẫn có đủ độ búng, đủ độ bắn xa để nó trượt qua được. Còn ví dụ như 1/2 thì là sẽ khựng lại luôn, không đi được. Thì anh em nhớ cố gắng tập là 2/3 tất cả các cái chướng ngại vật. All the obstacles you try to touch the front wheel at 2/3 of the height of the obstacle. Is that true, sir? Yeah, approximately. Yes, yes. Anh ơi, các anh có thể dừng lại giúp em tí không? Anh press hay anh chờ. Đấy, anh em thấy nhá, cái tầm dưới 2/3 một tí thì là cái gầm nó sẽ trượt lên được. Đấy, cái lúc mà mới ấy, thì anh em chơi cho cái gầm nó trượt qua được, không phải cái gầm định dụng lại. Đấy là kỹ thuật giáp nhá, là đến cái đoạn đấy búng lên thêm một phát nữa, búng đến từ sau là búng con nữa. Có phải không anh Cường ơi? Anh Cường đã một clip chứ? Bilbo. Now this is Bilbo. Bilbo. Oh, this is Jarvis. Ai có câu hỏi gì không ạ? You know, you want more time, we'll learn it from you. Yeah, they want to see more. One question. You didn't pay. Now you ask you to pay double. Thank you. What technique do you use? How do you identify the obstacle and the technique? Like, would you zap it? Would that be faster, or double flip, or would you wheelie over it? That's faster. How would you identify what technique to use on the obstacle to maximize speed? Fastest way is not to stop. As far as you get the technique, you know, how fast you go is how confident you feel, but you know, the priority is, if you're not confident, go slow, make sure you get through the stuff, keep it moving, and then build the Don't be killed. Do the technique good slow, and then build the speed up. So do it first slow when you 100 time over it. Exactly. Thì anh em nếu mà cái chướng ngại vật nào mà thấy khó quá, không đủ tự tin thì cứ đi chậm thôi. Thử chưa? Stupid question. Ben, give me a second to translate the questions and answer. Tức là Kevin rồi đúng không? Kevin vừa mới hỏi một câu là khi mà gặp chướng ngại vật thế này thì làm sao để ngài xác định là ngài dùng cái kỹ thuật gì để băng qua, bao giờ clip giáp hay là bốc đầu hay cái gì đấy, thì mà vẫn giữ được tốc nhá, vẫn giữ được tốc tốt nhất. Thì ngài có nói là tức là cái tốc tốt nhất và kỹ thuật tốt nhất để làm sao để cho bạn di chuyển qua cái chỗ đấy là nhanh nhất. Cho nên là bạn cảm thấy tự tin về cái kỹ thuật nào nhất thì bạn nên dùng kỹ thuật đấy. Và nếu như bạn cảm thấy không tự tin thì tốt nhất ấy là nên đi chậm lại. Dùng kỹ thuật nào tự tin và đi chậm lại và đi qua đấy. Còn khi nào mà thấy tự tin thì hãy đi ở cái tốc độ nhanh hơn. If they want, I can do it at race speed. How I do it in a race. Race speed. Race speed.